Hello tất cả mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Kết thúc tập trước, sau khi đồng ý kết minh với lãnh gia, thì Mạc Thiên Minh đã nói cho đám người lãnh phá công một tin tức động trời. Đó là lão tổ Lưu Thái từ 20 năm trước đã bị trọng thương nặng, hiện tại đã đến giai đoạn dầu cạn đèn tắt. Vừa nghe được tin tức này, làm cho cả đám đều thất kinh, còn lãnh phá công thì liền lên tiếng hỏi, tin tức này có tin cậy không? Nghe vậy, Mạc Thiên Minh liền nói, tin tức này Mạc gia chúng ta đã biết từ lâu rồi, nhưng mà chưa chứng thực được nên mới không nói ra. Mặc dù vẫn chưa chứng thực được, nhưng qua sự việc lãnh gia gặp nạn vừa rồi, thì ta có thể khẳng định tin tức này 9 phần là chính xác. Nghe Mạc Thiên Minh nói vậy, lãnh phá công lại hỏi, lãnh gia ta gặp nạn, thế cuối cùng là như nào? Nghe lãnh phá công hỏi vậy, Mạc Thiên Minh bắt đầu giải thích, hắn nói, các vị còn nhớ vụ lãnh gia bán đan dược trộm không? Khi đó Lưu Huyền Duệ đã muốn nhân cơ hội này để đối phó với lãnh gia. Nhưng mà khi Yến Tông Chủ, Nhạc Tông Chủ và Ngô Lão Tổ xuất hiện, đã làm cho Lưu Huyền Duệ mất hết mặt mũi rời đi. Nếu như bình thường, khi biết chuyện này Lưu Thái nhất định sẽ cường thế đứng ra trấn áp mấy vị. Với lại thứ hai, theo tin tức ta nghe ngóng được, thì khoảng 20 năm này trong Hoàng Cung đã không ai còn nhìn thấy Lưu Thái nữa. Nói như vậy, thì tin tức kia của ta khả năng rất cao là chính xác. Nghe Mạc Thiên Minh nói đến đây, trong mắt đám người lãnh phá công liền hiện lên một tia quang mang mừng như điên. Rồi ngay sau đó lãnh phá công lên tiếng nói, Mạc lão tổ, nếu ngươi muốn gia nhập thì chúng ta hoan nghênh ngươi, nhưng hiện tại chúng ta cần làm một ít chuẩn bị, nên trước tiên ngươi cứ trở về chờ tin tức tốt lành của chúng ta. Mà nghe lãnh phá công nói vậy, Mạc Thiên Minh liền quay người rời đi luôn. Mạc Thiên Minh vừa rời đi, đám người lãnh phá công liền cho người đi xác nhận hai chuyện. Thứ nhất là mục đích Tần Trần đi Huyền Châu là gì? Thứ hai là tin tức về Lưu Thái. Không lâu sau đó, thì tin tức về hai chuyện này đã có. Về chuyện Tần Trần, hắn đi Huyền Châu là muốn tìm đến Lưu Tiên Tông trả thù. Còn về chuyện của Lưu Thái, thì trong khoảng 20 năm đúng thật là không còn ai trông thấy hắn xuất hiện nữa. Không những thế mà bọn họ còn phát hiện được một thông tin quan trọng. Đó là ám ảnh vệ do Hoàng thất bồi dưỡng. Trong vòng 20 năm này ở Bách Triều Chi đi khắp nơi tìm kiếm đan dược kéo dài tuổi thọ và cao giai luyện dược sư. Thông qua một số tin tức này, lãnh phá công liền khẳng định tin tức mà Mạc Thiên Minh nói rất đáng tin cậy. Thấy vậy Ngô Thành Phong hướng lãnh phá công hỏi, nếu như vậy, thì hiện tại chúng ta nên làm gì? Nghe câu hỏi này của Ngô Thành Phong, lãnh phá công cười âm hiểm nói, nếu đã quyết định vạch mặt động thủ với Hoàng thất, thì lần này 4 người chúng ta cùng xuất thủ, không chỉ giết chết Tần Trần, mà tiện thể giết chết Phó Tinh Thành luôn. Nghe được lời này, Nhạc Lãnh Thiện câu mày nói, có cần thiết tất cả chúng ta phải xuất thủ không? Thấy thế lãnh phá công liền nói, đương nhiên là cần thiết, vì tên Tần Trần và Phó Tinh Thành này rất giảo hoạt, nếu mà để cho bọn chúng trốn thoát, thì kế hoạch sau này của chúng ta sẽ có chút khó khăn. Còn về Tần Trần, do hắn có quan hệ thân thiết với Đan Cát, mà hiện tại chúng ta cũng chưa muốn đắc tội với Đan Cát, thế nên việc giết Tần Trần để cho Mạc Thiên Minh làm đi, còn chúng ta thì tập trung đối phó với Phó Tinh Thành. Ngay sau đó, lãnh phá công liền thông báo cho Mạc Thiên Minh là nếu muốn gia nhập vào liên minh cũng được, điều kiện là hắn phải đi lấy đầu Tần Trần về đây. Nghe thấy điều kiện đó của lãnh phá công, Mạc Thiên Minh không chút do dự mà đồng ý ngay, thế là ngay đêm hôm đó một mình hắn tiến về Huyền Châu để đi giết Tần Trần. Về phía đám người lãnh phá công, khi mà Mạc Thiên Minh nhanh như vậy đã đồng ý, thì cũng khiến cho bọn họ có chút kinh ngạc. Nhưng vì hiện tại chưa thể hoàn toàn tin tưởng Mạc Thiên Minh, nên sau khi Mạc Thiên Minh rời đi không bao lâu, thì 4 người lãnh phá công đều âm thầm bám theo sau. Khi đám người lãnh phá công rời đi không lâu, thì trên bầu trời lãnh gia, thân ảnh của Lưu Thái bỗng nhiên xuất hiện. Quan sát một vòng xung quanh lãnh gia, Lưu Thái thầm nói, không ngờ đúng như Tần Trần nói, để giết hắn thì cả 4 vũ vương đều đồng loạt xuất thủ. Dứt lời, trong ánh mắt của Lưu Thái bỗng tỏa ra nồng nặc sát cơ, rồi ngay sau đó thân ảnh của hắn dần dần biến mất. Lúc này tại Huyền Châu, bên trong Lưu Tiên Tông, Địch Hiên đang ủ rũ ngồi trong đại sảnh. Sau vụ đối phó với người nhà Tần Trần không thành, thì mấy trưởng lão có thực lực mạnh nhất của Lưu Tiên Tông đã chết hết, dẫn đến hiện tại tổng thể thực lực của Lưu Tiên Tông yếu đến đáng thương. Đúng lúc này, ở bên ngoài Lưu Tiên Tông bỗng có mấy cổ khí tức mạnh mẽ đang tiến đến nơi đây, theo đó là một giọng nói vang lên, Địch Hiên ở đâu, mau ra đây chịu chết. Vừa nghe thấy giọng nói bá đạo này, Địch Hiên lập tức lao ra ngoài. Nhưng khi vừa trông thấy người đến là Tần Trần, Trác Thanh Phong, Nam Cung Ly và Gia Luật Hồng Đào thì hắn liền trở nên ngây ngốc một hồi. Căn bản hắn cũng không ngờ tới là nhanh như vậy Tần Trần đã tìm đến mình trả thù rồi. Ngay khi thanh tỉnh trở lại, Địch Hiên liền quát mấy vị trưởng lão nhanh chóng khai mở đại trận hộ tông. Mà mấy tên trưởng lão này cũng không cần Địch Hiên nhắc nhở, thì bản thân đã khai mở đại trận rồi.
Khi đại trận hộ tông vừa mở xong, thì ở bên trong có mấy thái thượng trưởng lão cũng bị kinh động mà hiện thân. Vừa nhìn mấy người trên bầu trời, một tên thái thượng trưởng lão liền hướng Địch Hiên hỏi, người tới là ai? Nghe vậy, Địch Hiên liền nói, tên này chính là Tần Trần, kẻ đã giết chết phó tôn chủ và Hoa Thiên Độ. Nghe Địch Hiên nói vậy, tên thái thượng trưởng lão này cũng hơi giật mình, hắn cũng không ngờ tên thiếu niên trước mặt này lại chính là Tần Trần. Không những thế, đi theo sau hắn lại còn có Trác Thanh Phong, Nam Cung Ly và Gia Luật Hồng Đào nữa. Nhìn thấy mấy nhân vật lớn này, lão liền biết, nếu chuyện hôm nay không giải quyết ổn thỏa, không chừng Lưu Tiên Tông diệt môn như chơi. Thế là lão liền hướng Địch Hiên nói, chuyện này là do ngươi gây nên, ngươi tự nghĩ cách giải quyết đi. Thấy tên thái thượng trưởng lão này nói vậy, Địch Hiên tức gần chết, vì chuyện đi bắt người nhà Tần Trần lão cũng đồng ý, mà hiện tại lại đổ hết trách nhiệm lên đầu mình. Đang lúc không biết đối phó thế nào, thì ở bên ngoài đại trận Tần Trần lớn giọng nói, Địch Hiên tông chủ, người đến Nam Quốc ý đồ bắt người nhà ta, sao không ra đây chịu tội? Người tưởng trốn trong cái mai rùa đó là thoát được sao? Chỉ là một đại trận cấp 6 mà thôi, xem ta phá như thế nào đây? Dứt lời, kiếm sắc rỉ liền xuất hiện trong tay Tần Trần, hắn lập tức vung kiếm lên rồi chém mạnh xuống đại trận hộ tông của Lưu Tiên Tông. Dưới một kiếm đó của Tần Trần, đại trận hộ tông rung chuyển kịch liệt, mà ở bên trong đại trận, Địch Hiên và mấy tên thái thượng trưởng lão đều kinh ngạc đến ngây người. Nhưng cả đám còn chưa lấy lại được bình tĩnh, thì một kiếm thứ hai của Tần Trần đã chém xuống. Dưới một kiếm này, đại trận đã phát ra thanh âm răng rắc, theo đó trên đỉnh đại trận liền xuất hiện một vết nứt. Trước tình hình này, một tên thái thượng trưởng lão liền đứng ra cầu hòa. Hắn nói Tần Trần trước hết cứ bình tĩnh, chỉ là đám người phía dưới không hiểu chuyện mà thôi. Nghe tên thái thượng trưởng lão này nói vậy, Tần Trần cười nói, chỉ là không hiểu chuyện thôi sao? Theo ta được biết là Địch Hiên tông chủ dẫn người đến Nam Quốc, có ý đồ với người nhà ta. Nếu hôm nay các ngươi không muốn ta đồng thủ cũng được, chỉ cần giao ra Địch Hiên rồi để hắn tự vẫn ngay tại đây, thì ta có thể suy nghĩ lại, tha cho Lưu Tiên Tông lần này. Vừa nghe thấy điều kiện đó của Tần Trần, tên thái thượng trưởng lão kia liền biến sắc. Sau một hồi lão lại nói, Tần thiếu hiệp, có thể có phương pháp khác hay không? Lưu Tiên Tông chúng ta nguyện bồi thường mọi tổn thất cho thiếu hiệp. Mà nghe thấy tên thái thượng trưởng lão này nói vậy, Tần Trần cười to nói, bồi thường tổn thất sao? Chỉ là một môn phái nhỏ thì có được bao nhiêu chân thạch mà đòi bồi thường cho ta? Nếu các người đã không muốn giao ra Địch Hiên, thì đừng trách ta ra tay độc ác. Ngay khi Tần Trần vừa dứt lời, đang định bổ một kiếm xuống đại trận, thì đúng lúc này có một thanh âm vang lên nói, các hạ thật oai phong nha, coi bản thân mình có một chút thực lực thì liền coi trời bằng vung sao. Giọng nói này vừa dứt, thì có một bàn tay khổng lồ tỏa ra uy áp vũ vương trực tiếp hướng đỉnh đầu Tần Trần chụp xuống. Đối mặt với công kích bất ngờ này, Hắc Nô là người đầu tiên phản ứng, Thiên Ma Phiên trong tay hắn vung lên ngăn cản lại cự chưởng kia. Nhưng mà ngay khi vừa va chạm, thì Thiên Ma Phiên đã bị đánh cho tan tành, còn bản thân Hắc Nô thì phun ra một ngụm máu rồi cả người bay ngược ra sau. Ba người Trác Thanh Phong thấy vậy thì đồng thời phát ra khí tức nửa bước vũ vương, rồi đồng thời hướng cự chưởng kia đánh tới. Mà lúc này người phát ra cự chưởng kia cũng xuất hiện, cả người hắn mặc áo khoác đen, đeo mặt nạ. Trông thấy ba người Trác Thanh Phong đánh tới, hắn cười đểu một cái nói, chỉ là ba tên nửa bước vũ vương mà thôi. Dứt lời hắn liền đánh ra một chưởng, để ba người bay ngược ra sau. Mà lúc này cự chưởng kia cũng đã sắp đánh tới người Tần Trần. Đối mặt với thế công khủng khiếp đó, Tần Trần liền đưa kiếm sắc rỉ về trước để ngăn cản cự chưởng, còn bản thân thì kích hoạt thần bí khải giáp để bảo vệ cơ thể. Ngay sau đó cự chưởng kia nện thẳng lên người Tần Trần, làm hắn phun ra một ngụm máu, rồi cả người liền bay ngược ra sau. Thế dưới một chưởng của mình Tần Trần không có chết, cũng làm cho tên thần bí áo đen kia có chút kinh ngạc. Nhưng ngay sau đó hắn liền lao nhanh về phía Tần Trần, hai ngón tay chỉ ra phía trước, hóa chỉ thành kiếm hướng thẳng đầu Tần Trần đâm tới. Ngay lúc tính mạng Tần Trần rơi vào tình trạng ngàn cân treo sợi tóc, thì lúc này Phó Tinh Thành xuất hiện chắn trước người Tần Trần, rồi đánh một chưởng về tên thần bí áo đen kia. Đối mặt với một chưởng này của Phó Tinh Thành, tên thần bí áo đen cũng không dám coi thường, hắn lập tức dừng công kích Tần Trần, rồi toàn lực đánh ra một chưởng ngăn cản lại. Ngay sau đó song chưởng va chạm, tên thần bí áo đen bị đánh bay ngược ra ngoài hơn 100 trượng, còn Phó Tinh Thành thì bị đẩy lui ra sau 10 trượng. Ngay khi ổn định lại thân thể, thần bí nhân áo đen liền nói, không ngờ là Phó Tinh Thành viện trưởng, đường là viện trưởng của Đế Tinh học viện mà lại đi làm hộ vệ cho một tên tiểu tử Nam Quốc. Nghe được lời này, sắc mặt Phó Tinh Thành tối sầm lại, rồi hắn điên cuồng hướng tên thần bí nhân áo đen công kích tới. Mà trong lúc hai tên thất giai vũ vương đang giao đấu kịch liệt, thì ở một ngọn núi phía xa, đám người lãnh phá công cũng đang dõi mắt quan sát cuộc chiến tại nơi đây.
Về phần cuộc chiến đỉnh cao giữa Thất Giai Vũ Vương, mình xin để tập sau nói tiếp nha. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người vào buổi tối ngày mai.